Khó tìm bạn đời, nhu cầu lấy vợ nước ngoài của nam giới Hàn Quốc, Trung Quốc và một số quốc gia khác ngày càng tăng cao. Dịch vụ mai mối chui cho nhóm này ngày càng rầm rộ. Bên này nó cũng thiếu gái, ví dụ như là nó sẽ nhờ bà Mai tìm. Nếu như mà dâu mà chưa kết hôn thì bọn anh giá là từ 220 đến 230. Và nếu như mà gái mà đã từng có con và đã kết hôn rồi độ tầm 160, 170. Nhiều cô gái Việt nhắm mắt gửi phận cho những dịch vụ mai mối chui kết hôn chóng vánh. 10 đến 15 ngày thôi, có thể là dâu có thể là bay đi được rồi. Sính lễ thì người ta lấy tới mười mấy 20 bạn lần, mà giao qua cho dâu có 200 mà. Quý vị đang nghe VN Express hôm nay. Kết thúc với người chồng cũ, đèo bòng thêm 4 đứa con nhỏ, Thảo My 28 tuổi ở Cần Thơ đặt mục tiêu lấy chồng mới để có chỗ dựa dẫm. Lúc em nhờ bà chị em á là giúp em, tại vì bà cũng có chồng ở Trung Quốc nè. Em kêu bà là kiếm người nào gần gần bả gả em để cho có chị có em đó, cho em đỡ sợ này kia. Nhưng mà kiểu như là giấy tờ em bà chị nó phải làm không được, có bánh mới đưa em qua bà này ở Kiên Giang rồi xong mới làm được, rồi bánh mới đưa em đi qua đây luôn mà không có làm bà chị em. Ngay từ đầu em nói là hoàn cảnh em khó khăn như vậy, rồi em muốn đi qua đây để kiếm tiền trả nợ rồi này kia gì đó, rồi xong thì bả lợi dụng cái con đường mà em nợ nần rồi này kia, em cần tiền gì đó, bả mới nói là bả làm giấy tờ cho em. Cần Thơ là một trong những địa phương có số cô dâu kết hôn với người nước ngoài cao nhất cả nước trong nhiều năm qua. Những cô gái trẻ như là Thảo My từ lâu đã xem việc lấy chồng ngoại là một trong những lựa chọn hời để đổi đời. Người mai mối cho My là một phụ nữ xa lạ ở Kiên Giang, được họ hàng giới thiệu. Cuộc mai mối chóng vánh chỉ trong vòng 1 tuần, My đã đồng ý kết đôi với người đàn ông Trung Quốc mà cô thậm chí chưa từng gặp. Kiểu như là gửi hình em cho bên đây xem, bên đây thì nó gửi hình của thằng này về bển cho em xem gì đó. Bà nói bà chỉ gọi video cho ba nó thôi, chứ không có gọi cho nó, gọi cho ba nó rồi nói chuyện thôi rồi xong rồi đó, chứ không có quay nó, em đâu có biết đâu. Kiểu như là chỉ là có nhắn tin thôi, nhắn tin trên WeChat đó, là nhắn tin qua lại, nhắn tin hỏi thăm ăn uống thì kia thôi, được có mấy câu thôi chứ cũng không có nhắn nhiều. Vì video á thì chưa thấy, chưa gọi, nhưng mà kiểu như nhắn tin qua lại thì nhắn được vài câu hỏi thăm ăn uống này kia thôi. Mỗi ngày nhắn được cái vài câu đó thôi chứ không có nhắn nhiều nữa. Tại vì em cũng đâu có biết tiếng Trung đâu. Rồi xong rồi mình hỏi nhiều quá thì mai mối nó đâu có cho mình hỏi đâu. Nó dặn dò là nó kêu mình đó là chỉ hỏi về ăn uống này kia, đừng hỏi về tiền bạc rồi này kia gì đó. Em cũng đâu có biết đâu. Nói chung mình cũng thật thà, mình tin ngừ, mình nghe theo lời nó, rồi cuối cùng thì bây giờ mình mới biết. Dù chưa biết rõ gia đình mà mình sẽ về làm dâu như thế nào, My vẫn đồng ý vì hứa hẹn của ba Mai rằng chồng tương lai của cô có công việc làm ăn ổn định và sẽ cho My một số tiền hàng tháng để gửi về nhà. Cũng không có làm đám cưới gì hết trơn, bà nói là qua đây kiểu như là qua đây làm đám cưới rồi này kia đó. Bà nói là qua đây với họ mua điện thoại, mua vàng đồng rồi làm đám cưới rồi này kia, có kiểu gì đó. Cuối cùng qua đây chả có gì cả. Tới em hỏi thì bà nói là chừng nào em xong cho họ đứa con đi họ mới làm đám cưới. Vốn có một đời chồng nhưng chưa ly hôn, không có giấy chứng nhận độc thân, My không thể tìm đến những trung tâm uy tín để kết hôn với người nước ngoài. Có người hỗ trợ để được làm giấy chứng nhận độc thân giả, lại được cam kết nếu trong vòng 1 năm đầu sống không hạnh phúc, có thể gọi cho bên môi giới để được dẫn về Việt Nam. My nhắm mắt bỏ qua những lo ngại, bỏ con lại quê hương để đi làm dâu xứ người. Kiểu như mình cũng tin tưởng người ta, cuối cùng mình bị dính vô luôn. Trong khi đó cái số tiền em đi là rẻ hơn mấy người kia luôn á, rẻ nhất luôn á. Chỉ cho em có 101 rồi. Có mấy chỗ môi giới thì người ta cho tới 180, 200, 250 rồi này kia, còn em là chỉ có 101 thôi. Nó nói là do em giấy tờ này kia không làm được, cho nên là nó đưa em có 101. Ngày càng nhiều phụ nữ chọn kết hôn với chồng ngoại quốc qua dịch vụ môi giới chui. Trong các cộng đồng công khai trên mạng xã hội, mỗi ngày có hàng trăm bài viết với nội dung tuyển dâu rể. Những cuộc hôn phối này thành công chỉ trong vòng 1 đến 2 tuần từ khi hai bên quen nhau. Để có được rể ngoại, những cô dâu Việt chỉ cần gửi ảnh, mọi thủ tục kết hôn và xuất ngoại được cam kết lo lót trong vòng 10 đến 15 ngày. Khi hôn phối thành công, cô dâu sẽ nhận về vài trăm triệu đồng tiền sính lễ. Đó là cam kết của những người môi giới đã từng kết nối với My. Ví dụ như giấy tờ là bên anh lo hết, còn bên em là không phải lo gì cả. Hôm nay một anh thì bay lúc sáng nay, còn một anh thì đến chiều mai bay rồi. Nếu mà được thì em cứ thử em chụp mà em gửi qua nick Zalo nhá. Anh thử đưa cho rể bên anh xem coi là có mấy rể đấy, thì là một rể thì là 4 tỷ, gái là
đang là chưa từng kết hôn ấy. Nếu mà chốt được thì anh ra luôn giá xem coi là bên em thì mỗi một dâu thì tỷ lệ là bao nhiêu. Nếu như mà dâu mà chưa kết hôn thì bọn anh giá là từ 220 đến 230, giấy tờ bên anh lo hết. Và nếu như mà gái mà đã từng có con và đã kết hôn rồi và độ tầm 91, 92, 93 thì đấy thì độ tầm 160, 170. Nói chung là giấy tờ là bên anh lo hết ra đến test luôn. Nếu làm ở đấy thì chắc độ tầm nửa tháng, độ tầm 15 ngày, 10 đến 15 ngày thôi, có thể là dâu có thể là bay đi được rồi. Thông thường các cô dâu sẽ ký với bên môi giới một bản hợp đồng, trong đó cô dâu cam kết không được bỏ trốn. Bên mai mối có trách nhiệm phải giải quyết nếu như gia đình chú rể không đối xử tốt với cô dâu. Tuy nhiên, My cho biết khi sang đến Trung Quốc, cô không còn nhờ cậy được bà mối mà phải một mình vật lộn với cuộc sống nơi xa lạ. Mấy người đàn ông bên đây nó khó lấy vợ đó chị, mà gặp thêm cái thằng của em đó là dạng mấy người kia thì còn để người ta còn bình thường, tao để làm được thằng này á, kiểu như nó phụ thuộc vào ba mẹ nó trơn luôn. Thậm chí nó qua hại là không được, nó cũng ra nó nói với ba mẹ nó nữa, rồi làm giọng tức giận người kia, nó khóc nó gọi ổng kiếm chuyện, ổng chửi em rồi này kia gì đó. Em nói bà nói là bây giờ thôi, bây giờ chị kiếm người khác thì gả em chứ giờ em không ở nhà này. Xong rồi bà nói thôi bây giờ kiếm người đâu phải dễ đâu, khó lắm, như là này đi không đâu phải 1 ngày 1 bữa rồi này kia. Bây giờ gắng chịu đựng thiệt thòi xíu đi, rồi sinh con đẻ cái xong rồi chị ơi về Việt Nam. Bà nói vậy đó, nhưng mà em sợ lắm, sợ không được về á. Nói thì em không biết có dùng được không, nó chỉ là giết ai thôi. Nội dung đó là thì nó chỉ nói là thỏa thuận này kia, ở bên đây gia đình người ta sống tốt này kia, nếu mà sao gia đình người ta sống tệ hay là không cho tiền gì đó thì điện cho nó sẽ rước về, mà cuối cùng không có vụ đó thì chị không có vụ rước về được. Kết hôn với người nước ngoài được nhiều cô gái Việt Nam xem là một trong những giải pháp thoát nghèo, tìm việc làm. Tuy nhiên, bất chấp rủi ro và tin vào bà Mai trên mạng, khi cuộc hôn phối thành công, cô dâu Việt bị bên môi giới bỏ rơi, trở thành nạn nhân của các vụ bạo lực gia đình, bị ngược đãi. Thanh Bình, 35 tuổi, cũng theo dịch vụ mai mối lấy chồng Hàn Quốc, nhưng sau 6 tháng, cô vẫn sống như một cái bóng trong nhà, thường xuyên bị đánh đập và luôn nằm trong tầm theo dõi. Đầu tiên mình không có quen biết gì hết, là người ta hay hành hạ đánh đập mình lắm. Rồi chị mới điện thoại lên lãnh sự quán rồi công an xuống giải quyết đó. Rồi chị mới được ly hôn đó. Nếu mà để ly hôn cũng hơi khó, nhưng mà có chuyện xảy ra sự cố mới ly hôn mới dễ. Trong hợp đồng hứa nhưng mà cũng không có chắc chắn đâu em ơi. Người ta nói vậy chứ người ta cũng nói trong điện thoại chứ người ta cũng đâu có giải quyết đâu em. Người ta gả đi rồi vậy là thôi. Chị qua nhà chồng là có 1 tháng mấy 2 tháng là có vấn đề hết rồi. Tự mình quen biết thì không sao, còn mà giới thiệu qua mai mối mình nói hợp đồng là trong 1 năm là có quyền ly dị, nhưng mà không phải đâu em. Mình ở bên đây tới chết tới già luôn, còn chuyện gì xảy ra sự cố rồi mình mới được ly hôn thôi, chứ không phải là đơn giản đâu. Chị bị giữ giấy tờ hết luôn mà, ta chưa trả đâu. Chừng nào mà chị về Việt Nam người ta mới trả, ly hôn xong người ta mới trả, chứ người ta không có trả mình đâu. Chị ở trong nhà không, người ta trong nhà người ta gắn camera, người ta canh mình 24/24 mà mình không có đi đâu được đâu. Theo China News Weekly năm 2019, có khoảng 100.000 cô dâu Việt Nam kết hôn với chồng Trung Quốc, nhưng chưa đến một nửa là cuộc hôn nhân hợp pháp. Hầu hết họ ở nông thôn, nghèo đói và không có hộ khẩu, nên quyền lợi rất khó được đảm bảo. Báo cáo của Viện Chính sách Di cư có trụ sở tại Mỹ đầu năm nay, những người đàn ông Trung Quốc tìm kiếm cô dâu nước ngoài có xu hướng nghèo hơn so với tiêu chuẩn của Trung Quốc. Đối với phụ nữ và trẻ em gái, sự hấp dẫn thường là về mặt kinh tế, vì nền kinh tế tốt hơn tương đối của Trung Quốc có thể mang lại cho họ một sự hứa hẹn về chất lượng cuộc sống cao hơn so với những gì có thể mong đợi ở cộng đồng nơi họ sinh ra. Tuy nhiên, các công ty môi giới quốc tế là bất hợp pháp ở Trung Quốc. Vì vậy, phần lớn các cuộc di cư này diễn ra trong bóng tối, khiến cho cô dâu đặc biệt dễ bị ngược đãi hoặc là đối xử tệ bạc. Còn tại Hàn Quốc, một nghiên cứu được thực hiện vào năm 2017 cho thấy 81% cô dâu ngoại quốc khảo sát cho biết họ thường xuyên bị bạo lực bằng lời nói, 41% bị bạo hành thể xác và gần 30% bị bạo lực tình dục. Theo chuyên gia, tình trạng cô dâu Việt chịu thiệt thòi ở xứ người chủ yếu đến từ những cuộc mai mối chui rầm rộ. Pháp luật Việt Nam hiện chưa cho phép hoạt động kinh doanh môi giới kết hôn với người nước ngoài có lợi nhuận. Trung tâm tư vấn hỗ trợ hôn nhân và gia đình có yếu tố nước ngoài là một đơn vị sự nghiệp thuộc Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam hoặc Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương. Tuy nhiên, do lợi nhuận khủng, những ông mai bà mối chui vẫn âm thầm hoạt động. Theo luật sư Nguyễn Hữu Thịnh, vì chưa được thương mại hóa và có nhiều kẽ hở sẽ tạo điều kiện cho các hoạt động phạm pháp diễn ra khó kiểm soát hơn. Thực
thực ra thì cái việc quản lý cái vấn đề tư vấn hỗ trợ hôn nhân gia đình của yếu tố nước ngoài hiện nay thì nó vẫn còn rất nhiều hạn chế. Thì thực trạng thì cho thấy là vẫn còn tồn tại một số cái tình trạng như là hoạt động ngầm và quảng bá trên mạng xã hội thì rất khó kiểm soát, bởi lẽ là thực chất là nó đang thiếu cái quy định để ràng buộc và các chế tài dành cho những cái nhà mạng xã hội đó. Cho nên là cái việc quảng cáo và thu hút cái đối tượng khách hàng của những cái đối tượng lách luật này thì nó vẫn tồn tại. Cái việc giám sát thực sự là vẫn còn lỏng lẻo, rất khó để xác minh và xử lý cái vi phạm trong cái việc môi giới này. Thì nếu mà hoạt động qua không gian mạng thì cái việc mà để mà có cái bằng chứng để mà xử lý cái hành vi đó thì rất là khó, bởi vì nó tồn tại trên không gian mạng. Và thậm chí có một số đơn vị họ lách luật, mặc dù là hoạt động trên danh nghĩa là được cấp phép, thế nhưng mà họ lợi dụng vào cái quy định là mặc dù là nguyên tắc là phi lợi nhuận, thế tuy nhiên rằng là các trung tâm này vẫn được nhận một cái số tiền để mà trang trải cái hoạt động của trung tâm cũng như là một số cái chi phí hợp lý đó. Thì chính cái quy định đó là cái quy định để họ dựa vào để lách, họ nhận một cái số khoản tiền vì mục đích vụ lợi, nhưng mà họ lại quy vào là cái tiền để trang trải hoạt động của trung tâm. Cho nên là rất khó để mà phân biệt và rất khó để mà xác minh trên thực tế. Ông Thịnh cho rằng thực tế nhu cầu kết hôn với người ngoại quốc là chính đáng, nhất là trong bối cảnh ở nhiều quốc gia, tỷ lệ mất cân bằng giới đang là vấn đề trầm trọng. Do vậy, theo luật sư Thịnh, pháp luật nên cho phép những trung tâm này được thương mại hóa, nhưng giám sát bằng quy định có thể giảm thiểu được rủi ro cho người dân. Thực ra là mình cấm những cái hành vi liên quan đến thương mại hóa và trục lợi. Còn đâu mình cái hoạt động này mình vẫn phải nói là mình ủng hộ. Bởi vì khi thành lập cái trung tâm này ra là cái trung tâm, bản chất của trung tâm này là tư vấn hỗ trợ cho cái người có yêu cầu, cái người có nhu cầu mà kết hôn nước ngoài, để người ta hiểu hơn về cái phong tục tập quán của cái người mà người ta chuẩn bị kết hôn, cũng như cái thủ tục nhập cảnh, thủ tục đăng ký kết hôn. Thì cái bản chất của nó là rất là tốt. Tuy nhiên rằng là Việt Nam chúng ta vẫn đang không thương mại hóa, không tư nhân hóa, để làm sao để giảm thiểu cái rủi ro, giảm thiểu những cái mà hạn chế của cái kinh tế thị trường đối với cái hoạt động mà mang tính hôn nhân gia đình mà cần phải đảm bảo cái thuần phong mỹ tục này. Theo quy trình hỗ trợ kết hôn hôn nhân ngoại quốc thông qua Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam, các cô gái sẽ đăng ký thông tin về bản thân, tình trạng hôn nhân và mô tả về mong muốn có bạn đời. Sau đó, cô dâu còn được trang bị kỹ năng cần thiết để kết hôn với người nước ngoài. Quyền lợi cô dâu được hưởng khi đăng ký tại trung tâm như được miễn phí học tiếng, làm visa, các thủ tục đăng ký kết hôn, hỗ trợ kinh phí đi lại, ăn nghỉ. Trong 10 tháng đầu năm 2023, cả nước có hơn 18.200 trường hợp kết hôn với người nước ngoài, gần 90% trong số này là nữ giới. Các quốc gia và vùng lãnh thổ có công dân đăng ký kết hôn với người Việt nhiều nhất là Đài Loan, Hàn Quốc, Mỹ và Trung Quốc.